Ok ha. Rồi. Âm thanh, hình ảnh, ánh sáng. Ok. Rồi, vô. Alo alo, chào mọi người, là Cốc đây ha. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chân Đất Channel. Thì tình hình là mình đang bị Covid các bạn, mình đang F0 ha. Mình đang cách ly tại nhà thì cách ly cũng được 2 tuần các bạn. Quên, cách ly được 1 tuần rồi, còn 1 tuần nữa là xong, là đủ chỉ tiêu ha. Thì cũng may là mình có chích đủ 2 liều vaccine rồi, nên lúc mà bị á thì cũng bị nhẹ thôi, cũng bị giống như là bị cảm cúm thông thường thôi ha, cũng không nghiêm trọng. Cũng may là có vaccine rồi nè, và đầy đủ thiết bị y tế, thuốc men này nọ ở nhà chuẩn bị sẵn hết rồi. Rồi ok, thì lâu lắm rồi mình mới làm cái video về DaVinci Resolve ha. Mình cũng nói chung cũng hơi mệt mỏi xíu, nhưng mà cố gắng làm cái video cho các bạn. Và nội dung video lần này mình sẽ chỉ các bạn cái cách để mà thu âm trực tiếp trong DaVinci Resolve. Ok, để không phí thời gian nữa thì intro. Nói chung là gần hết rồi ha, nhưng mà vẫn đang bị cảm nhẹ chút xíu. Rồi ok, vào nội dung chính nha. Ở đây rồi, đây là cái bản DaVinci Resolve 17 ha. 17 thì nói chung là bản 15, 16, 17 thì nó cũng về nguyên lý nó y chang nhau hả bạn ha, không khác biệt quá nhiều đâu. Rồi bây giờ sẽ là bài record trực tiếp trong DaVinci Resolve đó. Thì mình sẽ record trên một cái track riêng ha. Đó, sẽ xong chạy cái audio nó sẽ song song với lại cái video này luôn nè. Rồi thì bạn vô cái tab Fairlight này ha, Fairlight vô cho Fairlight này. Đây rồi ok, bạn sẽ tạo một cái track audio mới để mà bạn có thể thu âm vô cái track đó ha. Đây bạn chuột phải vô đây ha, chuột phải vô cái chỗ này rồi add track, chọn cái là stereo, tức là cái kênh đôi ha. Rồi đây ra một cái track mới các bạn, audio track 2 đây ha, nè audio track 2 đây. Thì cái bên cái tab mixer nó cũng sẽ có một cái track 2 đây ha. Đó, nếu mà cái này là cái mixer nó chưa bật á thì bạn bấm vô đây chỗ mixer này, bật này, thấy không, bật lên. Rồi bây giờ bấm nút record thử coi nó record được chưa nha. Bấm vô nó không ăn nữa các bạn, tại vì bạn chưa có setup gì hết thì bấm record đây không được ha. Bạn đầu tiên là bạn phải vô đây, vô chỗ audio track 2 này nha, A2 nè, tức là cái track audio mình mới tạo ra để mà mình dùng cho thu âm ha. Đây rồi bạn vô cái này, rồi chỗ mà no input nè, thấy không, bạn bấm vô đó, rồi bạn chọn input ha. Lúc này thì bạn sẽ chọn cái thiết bị thu âm ha. Đó thì ở đây mình có một cái thiết bị thu âm đây, tức là cái của mình là cái Yeti Stereo Microphone, là cái thiết bị thu âm của mình ha. Thì bạn cũng có thể là dùng cái tai nghe, những cái thiết bị thu âm khác, ví dụ như là tai nghe này cũng được ha. Đó, bạn có cái thiết bị thu âm nào thì bạn chọn dùng cái đó. Rồi ở đây mình chọn chuột trái, chọn bấm vô chọn này một cái này ha. Rồi còn bên destination nè, để mặc định nha, destination là track input, còn suột là audio input, thấy không. Rồi bên destination ở đây nó chọn sẵn cái audio high left và audio high right ha. Nếu mà chưa chọn á, bạn chọn ha, đây nè, chọn thấy không. Bên này chọn cái này, chọn thiết bị thu âm, và bên này thì chọn những cái track mà bạn muốn thu âm vô ha. Rồi chọn xong bạn đừng có quên nút patch ha. Đó, chọn xong bấm nút patch nhé các bạn, patch. Đó, lúc này thì nó đã link rồi, nó link cái thiết bị thu âm của bạn với lại cái audio track, thấy không. Rồi ok, link xong rồi thoát ra. Bây giờ bạn test các bạn, bây giờ bạn bấm vô cái nút record này nè, bạn test thử nè. Alo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ok, thấy không. Đó, lúc này bạn tức là bạn record, bạn setup xong rồi á, bạn bắt đầu thu ha. Thu thì bạn nhớ nè, bạn bật cái này để mà bật cái chế độ thu lên. Rồi sau đó bạn bật cái nút này, thấy không, cái nút hình tròn á, tức là nút record, thì lúc bấm nè. Rồi bây giờ nó sẽ thu trực tiếp xuống dưới đây đó. Đó, wow, con heo này nó đen, nó bự quá ta. Fan heo ta, heo hay là dê hay là gì đây. Rồi ok, rồi stop lại đây, rồi stop rồi, stop cái này trước đi. Rồi bây giờ stop đây các bạn, nút stop nè. Rồi ok ha. Đó là mình vừa mới record bây giờ cái đoạn dưới này sẽ thu đó.
play lại cho bạn coi thử ha. Bây giờ nó sẽ thu trực tiếp xuống dưới đây đó. Đó, wow, thấy không? Đó, vậy là xong cái phần hướng dẫn mà để bạn có thể thu âm trực tiếp trong DaVinci Resolve ha. Ở một cái video lần trước á, mình đã hướng dẫn các bạn cái cách để mà có thể làm sao lúc mà bạn thu âm á, lúc bạn nói chuyện á, thì những cái track khác nó sẽ tự động nó điều chỉnh âm lượng nó thấp xuống ha, để làm nổi cái track audio mà bạn nói chuyện lên ha. Bạn có thể coi lại cái video đó nha. Rồi, vậy thì bài hướng dẫn để mà thu âm trực tiếp trong DaVinci Resolve là kết thúc rồi ha. Mình có làm nguyên một cái series về hướng dẫn về DaVinci Resolve á, bạn có thể tham khảo những cái video đó ha. Rồi, cảm ơn các bạn. Nếu mà bạn thấy video này có ích á, hoặc là muốn mình làm về cái nội dung gì á, thì nhớ để lại comment ha, và nhớ cho mình một like để ủng hộ mình nha. Rồi, ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye and good luck.